baby. Hey, come on! What? Are you crazy? Are you out of your mind? Damn, son! Holy shit! The truth you can never know. Oh, right. That's right. It's the end. Double kill. Oh, this is terrible. We thought you were here to help. Let's go. Let's go. You have any idea what's going on? Coming! Incoming dropship! It's a man hack! It's a man hack! Ready, set, go! You must die! Fall back! Fall back! Come on, buddy. Let's go. Hello! And away we go! Thằng chó, hàng của tao mày để đâu? Tao không nói. Nói cái gì? Disgusting. Có chết tao không nói. Fantastic. It's not supposed to end like this. So much for our last hope. So much for Dr. Freeman. Keep moving, Dr. Freeman. Okay, last charge. Get the hell! Come on! Yes, sir. Đứng dậy á! Chúng mày muốn để chết tao à? Chúng mày đi lần sau cẩn thận vào. Nhìn trước nhìn sau vào. What? All that way? Look out below! Scanners! Heads up! Combine! Incoming dropship! What are you doing? What the hell is going on? Đi đâu mà lâu thế? Chúng mày, chúng ta bị lừa rồi. Đi về thôi. Let's go! Let's go! Hurry up. Hãy đi kia, lại.
thought you were here to help. Eat lead, you outer space octopus! Let's go. Bộ này chạy nhanh đấy. Mệt quá đại ca. Hold your fire! Drag out! You're here! Okay. Catch me later, I'll buy you a beer. You're gonna wish you hadn't done that. You must die! What? Watch it with that thing. What are you trying to do? Oh shit. Gordon Freeman! Got one! Oh, fantastic. Ồ. Chuối, kiểu đây. Okay, okay. Oh no! Đưa giày hay sao? Đây đại ca. Oh, pretty please. Lại trượt rồi. It's okay, sir. I can take him. What are you doing? Ui, đại ca lại chơi dòng xỉu rồi. Chết tao rồi. Sao rồi? Scanners! No, God! Ui nhờ. Hooray! Hooray! Ui đại ca ơi, cố lên!
ơi. Đại ca kéo lên. Làm sao vậy? Có một đội 5 thằng nó cướp thành công với em. Thôi, thế tóm lại là nó đi hướng nào? Ui, xong nó đánh em này này, nó đánh đây này, nó đánh đau lắm. Thôi, thế rốt cuộc chúng nó đi lối nào? Hướng này. Cố lên đây cả, cố lên đây cả. Mày đéo sao? Đây các bạn. Chúng mày dám chạy à? Bây giờ xem ai chạy. Hả? Leo leo. Frag out! NANI?! Lêu lêu. Hai thằng em, anh cả gần cho chú à? Em xin, em cảm ơn nhá. Vụ này tao phải trả. Come on. Evacuate the building, let's go! What's the matter with you? What are you doing? Hiya! Hiya! Mày giỏi thì mày bắn tao đi. We thought you were here to help. Chú em khá lắm. Khá cái gì mà khá anh? Em vừa xảy cả toa đây này. Hôm nay trời đẹp thế, đi câu thì tuyệt vời đấy. Hooray! Ui dấu đại ca. Dấu. Con ngu này, sao đánh tao? Thích chết á. Dấu kìa đại ca. Đại ca, em có cách. Đi lấy dấu cho đại ca. Evacuate the building, let's go! What's the matter with you? Có chuyện gì thế? Anh ơi, anh buộc hộ em cái dây giày đấy. Okay, okay.
Thế này đã được chưa? Mày định ăn trộm dưa hấu của tao phải không? Ui hồi tí thì mất quả dưa hấu. Ai rồi, tí quên cái cành cầu. Đúng là cái đồ ăn hại. Ngay mà, lên trên cao đi theo tao. It's okay, sir. I can take him. Let's go! Get topside. I hear troops are coming in to save us. What are you doing in my swamp? Cái thằng này, mày đi với tao mà phải sợ à? Why I oughta. Hey, một giờ hấu kìa. Em à, ăn không? Ra đây, ra đây. All that way. Này, cho mày. Thank you very much. Đúng là cái đại tham ăn. Đúng đấy, thả mặn. Đại ca cũng có thấy vậy không? What are you doing? Nào ném tao ấy. Tao không cho mày ăn nữa. Dịch, đấm lưng tao đi. Yes sir. Vừa mới cắn được một miếng. Kéo giúp mình với. Thế có cho dưa hấu không? Có, kéo giúp mình với. Okay. Kéo xong, tí nữa đưa dưa hấu nhá. Lấy đi bạn ơi. Wow. Bạn ơi, cho mình dưa hấu nhá. Ok. Xin lỗi, tao phụt nhầm. Này, sao? Cái thằng anh đây đi. Yes, sir. Hurry up. Mẹ cái thằng này ăn gì nặng thế không mình? Go. Sao đau đầu thế nào? Mình vừa câu được khẩu thép găn cơ mà. Đâu rồi nhỉ? Ôi mệt quá đại ca ơi. Rồi. Có cách gì để cho nó tỉnh dậy nhỉ? À, đại ca một cách. Tỉnh chưa? Tiếp đi đại ca ơi. Chưa tỉnh đâu. Dậy nào.
Nó chưa tỉnh để em phát nữa. Thôi. Nó tưởng chưa tỉnh. Ê, chúng mày xem, ta thu được lợi phẩm gì này. Wow. Dưa hấu. Mày tham ăn thế. Mày. Em xin. Tao. Mày bị làm sao đấy? Làm sao đấy? Em ăn nó quá này cả. Rất ca mình. This is bullshit. Sư mình. Đau bụng đi. Đúng hai cái bọn tham ăn. Ui giời. Ây da. Ôi giời, đau bụng. Ôi, dưa hấu của tôi. Súng của tôi. Nhờ. Ngoài luôn. Hey, what? Thằng kia. Frag out! Tại chúng mày thôi. Đi không cầm súng đi để nó lấy mất rồi. Đại ca, em có súng. Wow. Oh yeah. Mày có súng. Sao vừa nãy không cướp cái dưa hấu của nó đi? Em quên mất. Chúng mày ở đây, chúng ta đi đuổi theo nó. Yes, sir. Scanners! Đi ngay. Oh no, you're not the man I thought you were. Why, of course. Get going, Doc. We gotta break camp. Hook that hose up. Lần sau chớ có đánh Đào nhá. Cuối cùng thì những gì mày làm đã phải trả giá rồi đấy. Để rồi xem. HUYयै. What's the matter with you? You're fired. What now? Bắn điểm trọ để tao lên. Okay! Đại ca, mình cứu đại ca đây. Đại ca lên xe. Hurry up. Let's evacuate the building. Let's go. Chọn cho tao. Sao chúng mày đến muộn thế? Đại ca, bọn em xin lỗi. Bọn sóng văn nó kín quá. Mãi bọn em mới có thông tin của đại ca. Tao sợ quá. Đừng làm tao luôn. Đi vụ sau. Cẩn thận. Hai chúng mày đi cả. It's not supposed to end like this. So much for our last hope. So much for Dr. Freeman. What? Anh không xong rồi, tay tôi chạy mất rồi.
Sao nó lại chạy thoát được vậy? Chuyện là như vậy đấy. May em gắn được định vị lên xe nó rồi này. Okay, let's go! Đi thôi. Okay, I'm ready. With you here, Dr. Freeman, we can finally make some headway. Okay, I'm going. Ê, mày trông tao tí, tao đi để xin phát. Nhanh lên nhá. Catch me later, I'll buy you a beer. Em vào đây điểm chọn ra nhá. Này đi lâu thế nhở? Đi một tí thôi mà. Okay. Eat lead, you outer space octopus! Okay. Ok. What's the matter with you? Có chuyện gì vậy? Ôi sao 3 tuổi ở đây rồi đây cả? Dài như điện. Chịu nó. Rõ. It's okay, sir, I can take him. Rõ. You must die! Get right here, man. Frag out! Hey, over here! Mày đi đâu? Shame on you. Giờ ai cứu được mày? Man, got one. Damn, son, you just hit with the wow effect.